Xin chào anh em nhé. Hôm nay thì em tiện nâng cấp được con máy CNC lên CNC Auto Update anh em nhé. Là lên bản cao cấp nhất rồi đấy. Thì tất cả cái dòng máy Smart CNC này, Smart CNC Pro hoặc là CNC Pro nhé, thì đều nâng cấp được lên bản Auto mới nhất này. Thì khi mà lên bản Auto như này ấy, thì anh em sẽ thấy một con máy nó hoàn toàn khác với cả cái máy cũ anh em nhé. Thứ nhất là bộ đế này là bộ đế có cảm biến lực để lấy ghép tự động này. Thứ hai là toàn bộ phần tủ điện đã được lược bỏ. Anh em thấy toàn bộ phần tủ điện đã được lược bỏ, có nghĩa là sau anh em chỉ có mỗi việc kết nối nguồn và cáp USB vào đây để sử dụng máy tính, hoặc là kết nối nguồn và anh em sử dụng bằng điện thoại được luôn nhé. Lên bản này anh em có thể sử dụng điện thoại rồi nhé. Thứ ba là tất cả hệ thống các trục thì đều được dùng bằng cảm biến để về gốc, chính xác hơn là ngày xưa dùng bằng công tắc hành trình nhé. Đó. Thứ tư đấy là con spinner, đây là con spinner kiểu mới anh em nhé, thay hết bỏ spinner cũ đấy là dòng 800W làm mát bằng nước hoặc là 500W chạy bằng động cơ thổi than ấy. Thì cái loại đấy nó đều sinh ra điện, nó xuân xuống main này này. Đó, nên là chuyển sang loại mới này nhá thì không cần phải nối mát và điện áp nhỏ, không sinh ra điện áp lớn để chuyển xuống main nhé, anh em chạy rất là an toàn. Đấy, thì khi mà lên như này thì anh em gần như là có một con máy mới hoàn toàn, tất cả phần điều khiển được nâng cấp mới hết. Đấy, bộ đế thì việc kết nối rất là đơn giản nhé, đây anh em nhìn kết nối nhé, rất là đơn giản này, chiều cắm cáp nguồn này. Đó, cắm cáp nguồn nhé, đây là cáp USB này, cắm cáp USB. Đấy, sau đó anh em bật nguồn lên nhé. Đó, kết nối chỉ có mỗi vậy thôi, không còn phải dây dợ lằng nhằng tủ điện như máy ngày xưa nữa rồi. Đấy, và anh em sử dụng bằng phần mềm mới nhá, đấy là IC Mulling này, không phải là CNC không phải là Smart CNC Pro như ngày xưa nữa nhé, mà là chuyển sang phần mềm IC Mulling nhé. Giao diện nó cũng vẫn tương tự thôi, nhưng mà nó nhiều tính năng hơn. Đây, vẫn bình thường em chọn cổng kết nối, sau đó ấn kết nối này. Đấy, xong rồi ấn reset. Đó. Đấy, thì sau khi mà reset xong ấy, thì anh em nhìn thấy đây, nhấn vào bàn máy để chạy chế độ auto, có nghĩa anh em muốn chạy được chế độ auto là lấy Z tự động ấy, thì anh em chỉ việc lấy tay ấn bàn máy một cái, xong nhỏ tay nhả tay ra. Đó, máy nó sẽ đi xuống, nó đo chiều cao này, để thông báo này. Đó, khi mà đo được chiều cao xong thì máy tự động nhắc lên nhé. Thì như bây giờ thì anh em có thể chọn chương trình ở bên trái đây và anh em có thể chạy được luôn, hoặc là nếu anh em muốn tạo chương trình mới nhé, thì anh em vẫn thêm như bình thường thôi, vẫn tạo chương trình mới như bình thường.